Lời đầu tiên thì cho phép tôi thay mặt ban lãnh đạo của Lucky xin gửi lời chào, lời chúc sức khỏe và lời cảm ơn đến quý vị đã có mặt tại buổi lễ khai trương nhà máy Lucky ngày hôm nay. Công ty Lucky, nhà máy nhôm nước Lucky được thành lập bởi những người bạn đã gắn bó với nhau từ hơn 20 năm nay. Chúng tôi hay gọi vui là siêu thân chí cốt đấy. Chúng tôi thì đã tốt nghiệp Đại học Bách Khoa, là những sinh viên, cựu sinh viên của khoa cơ khí, khoa vật liệu của trường Đại học Bách Hà Nội. Đó là một môi trường hàng đầu Việt Nam về lĩnh vực kỹ thuật và công nghệ. Vì vậy, Lucky được thành lập với mục tiêu và sứ mệnh sẽ trở thành một công ty hàng đầu Việt Nam về lĩnh vực đúc nhôm và gia công cơ khí. Để làm được điều đó thì chúng tôi đã đầu tư rất nhiều về công nghệ, đầu tư về con người và đầu tư về máy móc hiện đại. 3, 2, 1, bắt đầu! Xin cảm ơn và kính từ giờ phút này, nhà máy Lucky chúng ta sẽ chính thức khánh thành và đi vào hoạt động. Xin được cảm ơn những cổ đông sáng lập, những người tâm huyết nhất, và xin cảm ơn quý vị khách hàng, những bạn đồng hành cùng với Lucky đã có mặt ở trong buổi khai trương ngày hôm nay. Xin được chân thành cảm ơn quý vị. Một lần nữa một tràng vỗ tay thật lớn quý vị ơi!